Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với những câu chuyện No Sleep nữa. Hôm nay tôi có một video rất là hay dành riêng cho mọi người đây. Một vài câu chuyện rùng rợn mà có thật ngoài đời, được chính những người trải nghiệm qua tình huống đó chia sẻ. Và tin vui nữa là những câu chuyện này, theo tôi tìm hiểu được, thì tới 90% là có thật, đã được xác minh và phải rất là đáng sợ đấy, vì nó có thật mà. Những câu chuyện bạn nghe trong video này đều xảy ra ngoài đời thật cả. Và tôi hy vọng rằng bạn học hỏi được một thứ gì đó và rút ra kinh nghiệm cho riêng mình. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video này. Và trước khi bắt đầu video, mong các bạn có thể để lại một like và đăng ký kênh nữa. Thôi, không có dài dòng nữa. Bắt đầu thôi. Một người đàn ông đã cố gắng giật con tôi khỏi tay của tôi trên chuyến bay. Tôi đã bay một mình với con trai tôi 1 tuổi, gần cả chục lần rồi. Thông thường, mọi người rất là thông cảm, tử tế khi tôi có một đứa bé ngồi trong lòng. Và nhìn chung thì con tôi là một đứa trẻ vui vẻ, dễ chịu. Con tôi cũng dễ thương nữa, nên việc có người lạ nói chuyện với con tôi không phải là chuyện hiếm gì cả. Thường thì tôi không có phiền với điều đó đâu. Trong chuyến đi gần đây nhất, tôi ngồi một mình ở ghế bên cạnh lối đi. Có một người đàn ông kia ngồi một mình ngay phía sau tôi. Con tôi buồn ngủ và quấy khóc. Tôi biết con buồn ngủ, nhưng mà tôi không thể làm gì cả cho đến khi máy bay cất cánh. Ngay từ lúc ban đầu, người đàn ông phía sau chúng tôi đã nói chuyện với con tôi, nói rằng: "Ồ, chào bé, sao bé buồn thế? Bé dễ thương, dễ thương." Tôi mỉm cười và trả lời rằng con tôi đang buồn ngủ. Xin lỗi vì đã làm ồn, cảm ơn nhiều. Sau khi cất cánh, tôi bắt đầu dỗ con ngủ. Người đàn ông phía sau chúng tôi tiếp tục nói chuyện với con tôi, thò tay qua ghế để cố gắng nắm lấy chân của con tôi. Nhiều lần tôi đã lịch sự yêu cầu anh ta dừng lại. Con tôi buồn ngủ, anh đã làm con tôi bị mất tập trung đấy. Con tôi chỉ cần ngủ một giấc mà thôi. Cuối cùng tôi đặt con của mình xuống cạnh mình. Con tôi đứng trên sàn, quay mặt về phía ghế bên cạnh tôi để tôi có thể pha sữa. Người đàn ông phía sau chúng tôi đứng dậy và vươn tay qua ghế của tôi để bế con tôi lên. Tôi ngay lập tức nghiêng người về phía trước để bế con tôi vào lòng lại, nói rằng là không, cảm ơn, tôi không cần giúp đỡ, xin đừng, không, cảm ơn nhiều. Người đàn ông kia để tôi trở lại vào ghế trong khi lẩm bẩm: "Bé ngoan, sao bé khóc vậy?" Tôi trả lời rất là lớn là không và nhanh chóng bế con tôi lên. Tôi nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc rồi. Tôi đã sai. Tôi cố gắng ru con tôi ngủ, trong khi cố gắng hết sức để không mất bình tĩnh nữa. Khi tôi đang ru con ấy, người đàn ông phía sau tôi đang thò tay qua ghế để nắm lấy cánh tay tôi, nói rằng là đừng run, cô làm bé khóc đấy. Tôi giật tay ra khỏi anh ta và hét lớn lên: "Đừng có chạm vào tôi!" Một lần nữa, tôi nghĩ rằng mọi chuyện sẽ kết thúc. Tôi bắt đầu ru con tôi lần thứ hai. Lần này, người đàn ông phía sau tôi vòng cả hai tay qua hai bên ghế của tôi để giữ tôi tại chỗ, nói rằng là không, không rung, đừng rung nữa. Tôi có một chút xấu hổ vì tôi đã hoàn toàn mất kiểm soát, ôm chặt con tôi vào ngực trong khi cố gắng thoát khỏi anh ta. Anh ta giữ tôi lại với lực rất chặt, rất đau. Tôi nhấn nút gọi tiếp viên hàng không trong khi hét lên: "Thả tôi ra, đừng có chạm vào tôi nữa, thả tôi ra." Anh ta vẫn giữ tôi lại bằng cánh tay khi các tiếp viên hàng không kia chạy đến. Tôi hầu như là không thể nói được gì cả với các tiếp viên hàng không nữa. Mọi người xung quanh chúng tôi đều nhìn chằm chằm. Tôi nức nở và tất cả những gì tôi có thể nói là tôi không thể ngồi đó nữa và vì Chúa, xin hãy chuyển chỗ cho tôi. Người đàn ông phía sau tôi cố gắng đi theo tôi, nhưng mà tôi nói với các tiếp viên hàng không rằng tôi không quen anh ta và anh ta không thể đi cùng tôi. Tôi đã khóc rất nhiều ở chỗ ngồi mới của mình, nhưng mà con tôi ngay lập tức ngủ thiếp đi. Tôi được chuyển đến ngồi bên cạnh ghế của cái tiếp viên hàng không. Sau khi bình tĩnh lại, tôi giải thích cho tiếp viên hàng không kia những gì đã xảy ra. Nhiều lần, người đàn ông đã ngồi phía sau tôi đứng dậy, cố gắng đi tới chỗ ngồi mới của tôi, chỉ để bị cái tiếp viên hàng không kia cản lại. Gần cuối chuyến bay, một trong tiếp viên hàng không nói với tôi rằng họ đã giải thích mọi chuyện cho phi công, và phi công đã gọi cho FBI và cảnh sát địa phương nữa đến áp giải người đàn ông kia ra khỏi chuyến bay. Tôi cũng sẽ được áp giải ra, cũng như tất cả mọi người xung quanh chúng tôi đã chứng kiến mọi chuyện xảy ra. Anh ta la hét lên
khi bị áp giải ra khỏi máy bay. Tôi đã phải phỏng vấn với FBI và suýt nữa lỡ chuyến bay tiếp theo của chính mình. Sau khi chuyến đi của tôi kết thúc, tôi phải bay trở lại qua cùng với sân bay đó. Thật sự là căng thẳng và xúc động. Ít nhất là như vậy. Ngay cả khi biết rằng anh ta đã bị cấm bay trên hãng hàng không đó và cấm vào sân bay nữa, tôi chưa bao giờ bay trở lại cả kể từ đó. Người đàn ông đã cố gắng giật con tôi khỏi tay tôi và sau đó không chịu buông tôi ra ấy, là hãy đừng bao giờ gặp lại nhau nữa. Tôi suýt bị người bạn cùng phòng bị tâm thần của mình giết hại. Chỉ trong gang tấc mà thôi. Vụ này cũng lên báo rồi đấy. Tôi là một người phụ nữ 36 tuổi ở Thụy Điển. Tôi làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe tâm thần trong 18 năm qua. Chủ yếu là với những người bị mắc các bệnh tâm thần như là tâm thần phân liệt ấy. Tôi làm việc tại một cái nhà ở tập thể trong 9 năm và khá thân thiết với các đồng nghiệp của mình tại đó. Đặc biệt là hai nữ đồng nghiệp kia. Trong vài năm cuối cùng tôi còn làm việc tại đó ấy. Một nữ đồng nghiệp khác nữa bắt đầu làm việc ở đó luôn. Hãy gọi cô ấy là M đi. Và bốn chúng tôi trở nên khá là thân thiết. Cô ấy rất là rụt rè, nhút nhát, thân thiện và chúng tôi hòa hợp với nhau lắm. Tuy nhiên, cô ấy thường xuyên nghỉ ốm dài hạn vì mấy cái vấn đề sức khỏe tâm thần của riêng mình ấy. Vì vậy, chúng tôi không gặp nhau nhiều lắm ở nơi làm việc. Nhưng mà cô ấy luôn xuất hiện trong các bữa tối sau giờ làm việc của chúng tôi. Vì vậy, chúng tôi tiếp tục giữ liên lạc với cô ấy ngay cả khi cô ấy không đủ sức khỏe để làm việc toàn thời gian. Cô ấy nói với chúng tôi rằng là cô ấy có tiền sử tâm thần phân liệt, giống như là những bệnh nhân mà chúng tôi đang điều trị ấy. Nhưng mà cô ấy đang được điều trị bằng thuốc và không có bất kỳ cơn rối loạn tâm thần nào cả trong nhiều năm. Vì tôi có bằng cấp về tâm thần học và kinh nghiệm lâu năm nữa với tâm thần phân liệt, tôi không phán xét những người bị mắc bệnh này và tôi không phiền lắm khi làm bạn với người có chẩn đoán như vậy. Và ngay cả sau những gì mà tôi kể cho bạn nghe ấy, tôi vẫn cảm thấy như vậy. Vào mùa hè năm 2023, tôi đã chuyển sang làm việc tại một nơi mới, cũng trong lĩnh vực của sức khỏe tâm thần luôn. Nhưng lần này là tâm thần học pháp y, giống như một nhà trung chuyển cho những kẻ giết người tâm thần vậy, vân vân. Bốn chúng tôi vẫn giữ liên lạc với nhau và thỉnh thoảng gặp nhau để ăn tối mà thôi. Em nói với chúng tôi rằng là cô ấy đã bị đuổi khỏi căn hộ của mình rồi vì một cái sự cố. Cô ấy đã vô tình bước vào căn hộ của nhà hàng xóm vào giữa đêm. Cô ấy nói với chúng tôi là trong khu chung cư lớn mà cô ấy đang ở ấy, tất cả các cửa đều giống hệt nhau cả. Và cô ấy chỉ đơn giản là bước nhầm vào một cánh cửa do tai nạn mà thôi. Và những người hàng xóm kia đã tạo ra một cái viễn cảnh kịch tính hoàn toàn và báo cáo cô ấy với cảnh sát. Tôi cảm thấy rằng việc đuổi một ai đó chỉ vì lý do này thì có vẻ là không tương xứng cho lắm. Nhưng có vẻ chủ nhà đã thực hiện hành động này vì anh ta đánh giá cô ấy dựa trên tiền sử bệnh án của cô và đã cảm thấy khá là tiếc cho cô ấy. Tôi hỏi cô ấy rằng liệu có chuyện gì khác xảy ra nữa hay không, và cô ấy khẳng định là không. Và đây là toàn bộ câu chuyện. Ở Thụy Điển rất là khó để có được một cái hợp đồng thuê căn hộ ấy khi bạn đã bị đuổi đi rồi. Bạn gần như là bị đưa vào danh sách đen ấy. Em hỏi tôi rằng liệu cô ấy có thể chuyển đến sống cùng với tôi không, vì cô ấy hiện tại thực sự đang ở ngoài đường, thực sự vô gia cư. Tôi nói rằng là tất nhiên là được. Tôi luôn tự đặt mình lại vào những tình huống khó xử bằng cách là nói có thay vì nghĩ cho bản thân mình. Và tôi không biết tình huống này sẽ trở nên nghiêm trọng như thế nào cả khi tôi nói có với M. Tôi sống trong một căn hộ khá là nhỏ. Đó là một cái phòng ngủ, hầu như chỉ vừa một chiếc giường và một cái bàn mà thôi. Một phòng khách, vừa một chiếc ghế dài và một chiếc tivi, không có chỗ cho chiếc giường phụ nữa. Một cái nhà bếp nhỏ và một cái phòng tắm nhỏ. Tôi có nuôi thêm hai con mèo nữa. Chúng tôi quyết định rằng là M sẽ sống trong phòng khách và tôi đề nghị cô ấy là vứt chiếc ghế dài của tôi đi để cô ấy có thể có một chiếc giường tại đó. Nhưng mà cô ấy nói rằng là cô ấy ổn với việc ngủ trên ghế dài vì nó đủ thoải mái. Tôi đã khăng khăng đưa cho cô ấy một cái giường, nhưng mà cô ấy từ chối. Có một cái cánh cửa giữa phòng khách và phòng ngủ, nhưng ở giữa phòng khách kia và hành lang thì chỉ có một cái vòm cửa mở mà thôi, nên cô ấy sẽ không có sự riêng tư hoàn toàn nào cả. Tôi treo một tấm rèm nhung dày dặn một chút để che vòm cửa, để ít nhất nó mang lại cho cô ấy cảm giác như là một cánh cửa và sự riêng tư một chút.
hơn là không có gì cả. Có một cánh cửa khác nữa từ phòng ngủ của tôi đến nhà bếp của tôi. Vì vậy, tôi có 2 cửa vào phòng ngủ của mình. Tôi phải mở một trong số chúng vào ban đêm vì mèo của tôi ấy muốn ra vào. Và chúng cũng có hộp đi vệ sinh nữa trong phòng tắm, và thức ăn và nước uống trong nhà bếp nữa. Tôi luôn giữ cửa bếp mở, chứ không phải là phòng khách, vì cái phòng khách kia là nơi mờ sống, và chúng tôi muốn giữ sự riêng tư bằng cách nào đó. Cô ấy không làm việc vào thời điểm này vì cô ấy hiện tại đang ở trong một cái kỳ nghỉ ốm dài hạn của mình, trong khi tôi làm việc theo ca. Vì vậy đôi khi tôi phải thức dậy lúc 6 giờ sáng, và đôi khi tôi không thể về nhà nữa cho đến khoảng 11 giờ tối. Tôi bị chứng mất ngủ rất là nặng và cần kết hợp với Zobilum và Legigan. Và ngay cả với điều này, tôi vẫn dễ dàng bị đánh thức dậy ấy. Tôi nói với cô ấy rằng là tôi sẽ đánh giá cao nếu cô ấy có thể cố gắng giữ im lặng vào những đêm mà tôi phải dậy sớm lúc 6 giờ sáng ấy. Nhưng mà sẽ ổn thôi nếu cô ấy ồn ào khi tôi nghỉ làm hoặc là khi tôi làm ca tối. Cô ấy là một người nghiện thuốc lá nặng và nghiện cà phê. Vì vậy, tôi đã mua cho cô ấy một cái máy pha cà phê. Vâng, tôi biết. Tôi là một người khá kỳ lạ, không uống cà phê thường xuyên, nên tôi không có máy pha cà phê, để cô ấy tận hưởng cuộc sống của mình hơn. Máy pha cà phê và bồn rửa nữa được đặt ngay bên ngoài cửa phòng ngủ của tôi. Nhà bếp thì rất là nhỏ. Vậy là đêm đầu tiên ở cùng nhau, tôi phải thức dậy lúc 6 giờ sáng cho ca làm của mình. Như thường lệ, tôi gặp khó khăn khi ngủ tiếp đi. Em cũng đã thức dậy nhiều lần đêm đó để ra ngoài hút thuốc lá, và tôi đều bị đánh thức mỗi lần như vậy. Lúc 5 giờ sáng, cô ấy bắt đầu pha cà phê, và vì nó ở ngay bên ngoài cửa phòng ngủ của tôi nên tôi tỉnh hẳn luôn. Tôi hỏi cô ấy một cách lịch sự nhất có thể rằng tại sao cô ấy lại dậy sớm như vậy, hoặc là liệu cô ấy có kế hoạch gì cho hôm nay hay không. Ý tôi là cô ấy đang nghỉ ốm mà, tại sao không ngủ cả lúc 5 giờ sáng luôn đi nếu có thể. Và cô ấy chỉ nói rằng là cô ấy không ngủ được. Tôi nói rằng là tôi xin lỗi, tôi sẽ đánh giá cao nếu cô có thể đợi pha cà phê đến 6 giờ sáng ấy, vì tôi thực sự cần giờ cuối cùng này để đi ngủ vì công việc. Thêm vào lý do tại sao tôi cần ngủ là vì tôi bị động kinh. Bệnh này thực sự trở nên tồi tệ hơn khi tôi không ngủ đủ giấc. Tôi thường bị rất nhiều cơn co giật khi không ngủ được ít nhất khoảng 4 tiếng. Tôi biết rằng có lẽ tôi sẽ bị co giật tại nơi làm việc bây giờ. Có nghĩa là ngày hôm nay sẽ vừa căng thẳng, vừa có khả năng nguy hiểm cho tôi. Vì có nguy cơ rất cao là tôi sẽ bị ngã và bị thương. Và việc bị chuột rút và co giật giữa những khách hàng là tội phạm không ổn định về tâm thần mà bạn có nhiệm vụ phải chăm sóc ấy, không phải là điều tốt đâu. Tôi biết rằng đó không phải là một tình huống lý tưởng để làm việc trong lĩnh vực đó với tình trạng hiện tại của mình ấy. Và tôi có thể thông báo cho bạn biết rằng là tôi đã bỏ việc rồi chỉ sau 6 tháng. Cô ấy nói rằng cô ấy thực sự muốn uống cà phê với thuốc lá, nhưng mà cô ấy sẽ cố gắng đợi vào lần sau khi tôi phải làm việc. Tôi chấp nhận điều đó và tiếp tục ngày còn lại của mình. Nhưng mọi thứ không khá hơn. Cô ấy tiếp tục đánh thức tôi dậy vào buổi sáng và suốt đêm luôn. Tiếp tục hứa rằng là sẽ dừng lại, nhưng khăng khăng rằng là cô ấy thực sự muốn uống cà phê và thuốc lá. Tôi đề nghị là pha cà phê vào đêm hôm trước đi, hoặc là uống cà phê đá hoặc là coca thay thế. Nhưng mà cô ấy không chịu. Tôi có thể nói thêm rằng là cô ấy yêu cầu tôi im lặng lúc 10 giờ tối, vì đó là lúc mà cô ấy muốn ngủ, và tôi tôn trọng điều đó. Cô ấy thường có những lúc mà ăn uống vô độ. Cô ấy sẽ làm trống rỗng tủ lạnh và tủ đựng thức ăn nữa của tôi từ mọi thứ tôi có. Tôi nhớ có lần là tôi mua một cái ổ bánh mì rất là lớn, và cô nhắn tin với tôi 30 phút sau khi tôi rời khỏi căn hộ, nói rằng là này, xin lỗi nhé, tôi đã ăn ổ bánh mì của cậu rồi, và tôi sẽ mua lại khi có tiền. Ăn hết sạch một cái ổ bánh mì nguyên vẹn trong 30 phút. Tôi đã nói với cô ấy khi cô ấy chuyển đến rằng hãy cảm thấy thoải mái như ở nhà, và những gì của tớ cũng như là của cậu. Vì vậy, tôi không thể thực sự tức giận được. Nhưng mà nó bắt đầu làm tôi khó chịu vì 2 lý do. Nó trở nên hơi tốn kém vì số lượng mà cô ấy ăn rất là nhiều, và nó luôn xảy ra vào những thời điểm mà không thuận tiện trong ngày, như là sau ca tối ấy, khi mấy cửa hàng đóng cửa hết cả rồi và tôi về nhà đói meo. Và cô ấy đã làm trống rỗng nhà bếp từ mọi thứ tôi đã mua cùng ngày. Em mở có mái tóc dài đen ở khắp mọi nơi, trên khắp bồn rửa, sàn nhà, bồn tắm.
Tôi không phải là người quá sạch sẽ đâu. Nhưng tôi nghĩ ai cũng có thể hiểu được rằng đây không phải là điều dễ chịu gì cả. Khi bước vào nhà tắm hoặc là nhìn thấy chúng ở khắp mọi nơi trong nhà bạn. Cô ấy cũng để lại móng tay nữa và móng chân cắt xong trên sàn nhà phòng tắm. Ngoài ra, còn có những giọt nước tiểu trên bệ toilet mỗi khi cô ấy đi vệ sinh xong. Tôi nhìn thấy một con bọ bạc trên sàn phòng tắm của mình. Chưa bao giờ nhìn thấy trước đây cả. Và chúng ăn tóc, da và móng tay. Vì vậy tôi nghĩ rằng anh chàng này có lẽ đang tận hưởng cuộc sống đây về tình trạng bẩn thỉu mới của phòng tắm nhà tôi. Lúc đầu ấy, tôi không muốn nói thẳng ra đâu. Vì tôi nghĩ nó sẽ làm tổn thương cô ấy. Và tôi không muốn làm cô ấy khó chịu thế nào cả. Vì vậy, tôi chỉ đặt một cái cây chổi và sèn nữa trong nhà tắm để ngụ ý rằng chúng ta cần phải quét sàn thường xuyên hơn. Điều này dường như là không hiệu quả cho lắm. Vì vậy, sau một khoảng thời gian trôi qua, tôi nói với cô ấy rằng một cách lịch sự nhất có thể, với một nụ cười trên môi. Nè, cậu có nghĩ là chúng ta nên cố gắng lau dọn nhà tắm một chút không? Thường xuyên hơn ấy. Hai đứa mình có xu hướng rụng tóc khá nhiều khi chải, và tớ sợ là chúng ta sẽ có thể bị sâu bọ vào nhà đó. Tớ đã thấy một cái con bọ bạc hôm nọ, và tớ không muốn nó trở nên tồi tệ hơn đâu. Tôi luôn đảm bảo nói rằng là chúng ta, thay vì là bạn, để cô ấy không cảm thấy bị tấn công. Cô ấy hứa là sẽ suy nghĩ về điều đó, nhưng mà không có gì thay đổi cả. Tôi bắt đầu hẹn hò với một chàng trai và yêu anh ấy say đắm. Anh ấy hiện tại cũng đang còn trong một cái tình huống sống chung với bạn, nên chúng tôi gặp khó khăn để có thời gian riêng tư ấy. Tôi hỏi em mờ rằng liệu có cơ hội nào để chúng tôi có một đêm cho riêng mình, thỉnh thoảng thôi, trong căn hộ của tôi ấy. Và tất nhiên là cô ấy cũng sẽ có căn hộ cho riêng mình nếu cần. Cô ấy không thích ý tưởng này cho lắm và tuyên bố rằng là cô ấy không còn nơi nào để đi cả, không có bạn bè hoặc là gia đình nào nữa. Bây giờ tôi không yêu cầu cô ấy rời đi trong 24 giờ, chỉ vài giờ thôi, để chúng tôi có thể có thời gian chất lượng hơn bên nhau. Cô ấy có thể đến thư viện, hoặc là đi dạo, hoặc là bất cứ điều gì. Tôi làm việc 8 đến 10 tiếng 5 ngày một tuần, nên cô ấy có rất là nhiều thời gian cho bản thân. Một trong những đồng nghiệp cũ của tôi nhận ra rằng điều này thực sự đã làm tâm trạng tôi xấu đi, vì không bao giờ có thời gian cho bản thân cả. Và tôi bắt đầu cảm thấy thực sự ngột ngạt. Cô ấy đề nghị mờ có thể ở lại nhà cô ấy qua đêm. Dù sao thì họ cũng là bạn bè. Em mờ nói rằng là cô ấy không muốn làm phiền cô ta. Nhưng mà chúng tôi nói với cô ấy rằng là cô ấy không cảm thấy phiền đâu. Họ là bạn bè mà. Cô ấy được chào đón luôn đấy chứ. Và tôi thực sự chỉ muốn một đêm cho riêng mình với bạn trai mà thôi. Tôi không hiểu tại sao cô ấy lại làm ầm ĩ lên chuyện rời khỏi tôi và căn hộ nữa chỉ trong một đêm. Cuối cùng, cô ấy cũng chấp nhận điều đó và ở lại qua đêm. Và tôi đi qua đêm vào tuần sau để cô ấy cũng có thể có thêm thời gian để một mình. Khi tôi về nhà vào sáng hôm sau ấy, sau có đêm đi vắng, tôi thấy bát nước của mèo tôi hoàn toàn khô cạn, không có vết đồ trên sàn và trông như thể nó đã được lau sạch bằng khăn hoặc là giấy. Tôi nhớ đã đổ đầy nó rồi để miệng chén chỉ mới đêm hôm trước mà thôi. Tôi hỏi cô ấy rằng làm sao có thể như vậy, và cô ấy nói rằng là con mèo kia chắc hẳn đã làm độ rồi. Nhưng mà không có gì trên sàn cả, như tôi đã nói. Mèo của tôi rất là hòa đồng và thường rút vào người lạ chỉ sau vài phút. Tôi nhận thấy rằng mèo của tôi càng ngày càng xa lánh cô ấy hơn theo thời gian ấy. Và vào tuần cuối cùng, chúng không bao giờ rời khỏi phòng ngủ của tôi, trừ khi chúng ăn hoặc đi vệ sinh. Có vẻ như là chúng sợ cô ấy, điều mà tôi không thể hiểu được ấy, vì cô ấy rất là rụt rè mà. Tôi có một chiếc nồi cũ nữa từ những năm 60. Nó có ý nghĩa rất lớn đối với tôi. Có lẽ bạn tự hỏi làm thế nào một chiếc nồi có thể có ý nghĩa lớn đối với một ai đó. Nhưng đó là của bà tôi, và đó là thứ duy nhất tôi có thuộc về bà. Mẹ tôi ấy thường nấu ăn cho tôi bằng nó khi tôi còn nhỏ, cho nên là nó có giá trị hoài niệm rất lớn đối với tôi. Một ngày nọ, cô ấy làm cháy nó và không cố gắng làm sạch nó tí nào cả. Cô ấy chỉ để ở trên bếp và ra ngoài hút thuốc lá. Tôi tìm thấy nó bị hỏng và khóc. Cô ấy thậm chí không xin lỗi nữa. Cô ấy cũng làm vỡ bát đĩa nhiều lần và không buồn mua cái mới để thay hoặc là xin lỗi. Điều này tự nhiên làm tăng thêm sự thất vọng của tôi đối với cô ấy. Có lẽ đã 2 tháng trôi qua rồi và cô ấy tiếp tục đánh thức tôi vào mỗi đêm, tiếp tục ăn vô độ thức ăn của tôi, không bao giờ dọn dẹp, không bao giờ rời khỏi nhà, khiến mẹ của tôi bị hoảng sợ và làm hỏng đồ đạc của tôi nữa.
Tôi nhận ra là cô ấy đã trộn thuốc ngủ kê đơn của tôi. Rất là nhiều thuốc. Và tôi chỉ được 1 viên mỗi đêm mà thôi. Không hơn không kém. Và như bạn đã biết, tôi thực sự cần chúng. Tôi có khoảng 20 viên trên tủ đầu giường khi tôi đi làm. Và khi tôi về nhà thì chúng đã biến mất. Cô ấy phủ nhận. Điều này khá là buồn cười vì không ai khác ở đó có thể làm vậy cả. Sự thất vọng của tôi càng ngày càng lớn hơn. Cái nóng mùa hè rất mạnh và tôi cảm thấy bị nhốt trong phòng ngủ nhỏ bé của mình đấy với 2 con mèo kia. Không bao giờ có thời gian riêng cho bản thân. Không bao giờ có thời gian riêng tư với người tôi đang hẹn hò, ngoại trừ mỗi 14 ngày một lần. Căn hộ của tôi thì khá bừa bộn và cô ấy đang trộm đồ của tôi nữa, vân vân. Bỗng nhiên, bạn học cấp 1 cũ của tôi nhắn tin cho tôi trên Facebook, hỏi rằng là tôi quen mờ như thế nào. Anh ấy đã thấy tôi đăng lên Facebook rằng chúng tôi hiện tại là bạn cùng phòng. Tôi nói với anh ấy là chúng tôi là đồng nghiệp và cô ấy hiện tại cần một nơi ở vì cô ấy bị đuổi khỏi nhà rồi. Anh ấy nói tiếp, tôi biết rồi. Thế cậu có biết tại sao cô ấy bị đuổi không? Vâng, thì là cô ấy vô tình đi vào căn hộ của hàng xóm chứ gì nữa. Anh ấy nói tiếp, đó không phải là toàn bộ câu chuyện đâu. Cô ấy đột nhập và lẻn đến chỗ đứa bé đang ngủ của họ với một con dao trên tay. Nhưng may mắn là người cha thức dậy kịp thời và vạch cô ấy xuống và cứu được đứa bé kia. Tôi cảm thấy buồn nôn. Điều này có đúng không vậy? Nó chắc chắn sẽ giải thích tại sao cô ấy bị đuổi. Nhưng mà nó nghe có vẻ quá kinh khủng ấy. Và cô ấy là một cô gái rụt rè mà, tốt bụng nữa. Tôi có rất nhiều câu hỏi, nhưng bạn tôi có đầy đủ báo cáo của cảnh sát. Rõ ràng là cặp vợ chồng kia mà mờ đã đột nhập vào nhà ấy là bạn gái cũ của anh ấy và gia đình cô ấy nữa. Có vẻ như là em mờ đã bị rối loạn tâm thần trong vụ đột nhập kia. Nhưng mà những phần đó không được công khai. Tuy nhiên, rõ ràng với tôi rằng là cô ấy đã nói dối tôi về những gì đã xảy ra và về việc mà cô ấy đã ổn định hơn về mặt tinh thần ấy được bao lâu rồi. Tôi bắt đầu trở nên khá là hoang tưởng và tôi đã thất vọng với mọi thứ và thực sự muốn cô ấy chuyển đi ngay lập tức. Tuy nhiên, chúng tôi có một cái bản hợp đồng rằng cô ấy phải được báo trước 30 ngày trước khi rời đi. Tôi biết rằng nếu tôi yêu cầu cô ấy một cách gay gắt ấy, điều đó có nghĩa rằng là 30 ngày tiếp theo sẽ khá là hỗn loạn cho đến khi cô ấy chuyển đi. Vì vậy, tôi muốn xử lý việc này một cách là tốt đẹp nhất có thể. Tôi bắt đầu tìm kiếm nhà trọ giá rẻ cho cô ấy mà tôi có thể đề xuất với cô ấy để cô ta không phải ở ngoài đường. Tôi ngồi xuống với cô ấy và nói rằng tôi rất là thích sống chung với cô và tôi cảm thấy thực sự là tồi tệ vì điều này. Nhưng mà tôi hiện tại chỉ nhớ khoảng thời gian ở một mình mà thôi và căn hộ quá nhỏ để ở 2 người. Tôi nói rằng đó không phải là vấn đề cá nhân gì đâu và tôi sẽ không muốn sống chung với ai cả vào lúc này và tôi ước rằng nó sẽ thành công và tôi thực sự xin lỗi và hy vọng rằng chúng ta vẫn là bạn bè bình thường. Cô ấy trông rất là đau khổ và nói rằng điều đó là không thể nào đâu. Tôi cho cô ấy xem nhà trọ tôi tìm được và nói rằng tôi hiểu đó không phải là tình huống cuối cùng, nhưng mà tôi thực sự cần cô ấy chuyển đi vì tôi cảm thấy khá ngột ngạt. Và cái nóng của mùa hè nữa cũng khiến việc luôn đóng cửa phòng ngủ trở nên khá là khó khăn. Và việc tôi không ngủ được cũng rất khó khăn theo, vân vân. Cô ấy nói là được, cô sẽ cố gắng di chuyển, nhưng phải 30 ngày trôi qua đã. Và tôi nói là tất nhiên. Đêm đầu tiên sau cuộc trò chuyện của tôi, cô ấy dậy và pha cà phê lúc 2 rưỡi sáng. Tôi gần như là suy sụp tinh thần luôn ấy. Tôi phải dậy lúc 6 giờ sáng để đi làm và không thể ngủ lại được nữa. Tôi hỏi cô ấy vào buổi sáng có lẽ là lần thứ 10 là đừng pha cà phê nữa cho đến khi tôi dậy. Nhưng cô ấy thậm chí không trả lời. Cô ấy chỉ ngồi trên ghế dài và nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi nói, em mơ. Và cô ấy tiếp tục nhìn chằm chằm tôi. Tôi hoảng sợ nhưng vẫn phải đi làm. Cô ấy tiếp tục cư xử kỳ lạ, tiếp tục gây bừa bộn, tiếp tục đánh thức tôi, tiếp tục ăn thức ăn của tôi. Và tất cả những sự có thể nghĩ đến là sự cố của cô ấy với đứa bé và con dao. Cuối cùng tôi phát điên lên vì bị đánh thức bởi mấy pha cà phê. Vì vậy tôi rút phích cắm ra và kết nó trên gác mái mà cô ấy không thể vào được. Có thể hơi trẻ con, nhưng tôi hiện tại đã rất là mệt rồi vào lúc này. Thuốc ngủ của tôi bị đánh cắp và tôi bắt đầu cảm thấy như mình giống như là Edward Norton trong phần đầu của Fight Love vậy. Chà, để hôm sau khi tôi thức dậy lúc 4 giờ sáng, vì cô ấy đang pha cà phê trong một cái nồi. Không phải nồi của bà tôi đâu, cái đó bị hỏng rồi.
Tôi cố nói chuyện với cô ấy, giải thích tình hình, nhưng cô ấy chỉ nhìn chằm chằm và không trả lời. Tôi thất vọng và sắp đến giới hạn rồi. Tôi lấy cái nồi ra và cất nó trên gác mái luôn. Tôi biết, nhưng tôi đang điên lên đây và chỉ muốn cô ấy dừng lại những thói quen kia và cà phê vào ban đêm này và hiểu ra vấn đề mà thôi. Đêm thứ ba, tôi kêu người tôi đang hẹn hò ngủ cùng với chỗ chúng tôi vì tôi hiện tại thực sự đang cảm thấy hoang tưởng về hành vi kỳ lạ của cô ấy. Không nói chuyện với tôi, chỉ nhìn chăm chăm vào không gian. Tôi thức dậy khỏi giấc ngủ chập chờn của mình khi anh ấy hút tôi. Anh ấy thì thầm, nhìn kìa, ở cửa ra vào kia, mờ chỉ đứng im lặng, nhìn chăm chăm vào chúng tôi. Nó giống như là một cái cảnh trong phim kinh dị với mái tóc đen dài của cô ấy che mặt. Tôi không đùa đâu. Lúc đầu tôi không nói gì cả vì tôi muốn biết liệu cô ấy có chỉ đứng đó một giây làm gì đó ở cửa hay không. Nhưng sau một lúc tôi nhận ra rằng là cô ấy thực sự chỉ đứng yên tại chỗ, nhìn chăm chăm vào chúng tôi mà thôi. Nó làm tôi nhớ đến đoạn kết của phim Paranormal Activity khi Katie chỉ nhìn chăm chăm vào Michael trong cảnh cuối cùng. Vì vậy tôi ngồi dậy và nói, cậu đã làm gì vậy? Nhưng mà trước khi tôi kịp nói hết câu, cô ấy đóng sầm cửa lại và tôi nghe một tiếng kim loại rơi xuống sàn và cô ấy chạy vào phòng khách. Tôi hét lớn lên, cô phải rời đi ngay, và bắt đầu khóc nức nở vì điều này đã biến thành một cơn ác mộng tồi tệ chết tiệt nào đó. Tất nhiên tôi không ngủ lại được nữa và tôi thực sự hạnh phúc vì có người ở cùng đêm đó. Tôi chỉ tự hỏi rằng cô ấy đã làm điều này trước đây chưa, kiểu như là nhìn chằm chằm vào tôi khi tôi ngủ ấy. Ngày hôm sau, khi tôi ra khỏi giường, tôi mở cánh cửa mà cô ấy đóng sầm lại và nhìn thấy một con dao bếp trên sàn. Vì vậy, đó là tiếng kim loại kia tôi đã nghe thấy trước khi cô ấy chạy đi. Tôi lấy tất cả dao của mình và khóa chúng trên gác mái. Sau đó, tôi yêu cầu một người bạn của tôi đến nhà tôi. Và ở đây, khi tôi nói với cô ấy rằng là cô ấy phải chuyển đi ngay lập tức, tôi không thể đợi 30 ngày được. Lúc đó, đã là 27 ngày rồi. Trong cuộc trò chuyện, tôi đã thực sự cố gắng giữ bình tĩnh rồi. Tôi biết cô ấy có bệnh tâm thần. Tôi biết là cô ấy không làm hại ai đâu. Mặc dù tôi rất là thất vọng, tôi không thể ghét cô ấy được. Tôi chủ yếu là sợ hãi và mệt mỏi mà thôi. Tuy nhiên, cô ấy thậm chí không trả lời khi tôi nói chuyện với cô ấy. Cô ấy chỉ tiếp tục nhìn ra ngoài cửa sổ. Cô ấy rời căn hộ và thay vào đó gửi cho tôi một tin nhắn nói rằng tôi rất là thiếu tôn trọng vì đã đưa một người bạn đến nhà của cô ấy. Đêm đến và tôi nghĩ đây cuối cùng sẽ là một đêm yên tĩnh. Không có mấy pha cà phê hay nồi niêu gì cả. Nhưng mà lúc 3 giờ sáng tôi thức dậy vì thấy cô ta đang đốt bột cà phê trong chảo rán. Lúc này tôi chỉ cảm thấy kinh hãi cô ấy. Khuôn mặt cô ấy chết lặng, đôi mắt của cô ấy thì đen thui. Tôi nghi ngờ rằng là cô ấy đã bị rối loạn tâm thần rồi. Tôi dập lửa và cô ấy chỉ chạy vào phòng khách trong sự yên lặng. Tôi biết cô ấy có cuộc hẹn với bác sĩ tâm thần vào ngày hôm sau thì cô ấy đi vắng ấy. Tôi đã đóng gói tất cả đồ đạc của cô ấy. Sau đó tôi gửi cho cô một tin nhắn nói rằng cô ấy cần đến lấy chúng và trả lại chìa khóa cho tôi. Và tôi sẽ đưa cô ấy tiền thuê nhà trọ trong 26 ngày tới. Cô ấy không trả lời. Người tôi đang hẹn hò đến ở cùng tôi phòng trường hợp rằng cô ấy sẽ gây sự. Cô ấy không làm vậy. Cô để lại chìa khóa mà không nhìn chúng tôi và rời đi. Những đồng nghiệp của chúng tôi, những người là bạn của cả hai chúng tôi, nói với tôi rằng là cô ấy đã chuyển đến sống với một người đàn ông mà cô ấy đang hẹn hò. Và cô ấy ở đó vài tuần cho đến khi bằng cách nào đó cô ấy có được một căn hộ riêng cho mình một cách đáng kinh ngạc. Cô ấy bắt đầu làm việc trở lại và tôi thực sự hạnh phúc khi nghe điều này. Cô ấy dường như làm rất là tốt. Sau đó, vào tháng 1 năm nay, một trong những đồng nghiệp cũ của tôi nói với tôi rằng em mờ đã gọi cho cô ấy và nói rằng mọi thứ phải bị cháy, rằng cô ấy có một đứa bé mà cô ấy phải cứu và những thứ hoang tưởng khác nữa. Cô ấy đã gọi số 112 về điều này nhưng mà họ đã không coi trọng. Sau đó, em mờ đã đốt cháy toàn bộ căn hộ của chính mình vì những giọng nói trong đầu cô nói với cô rằng cô ấy phải đốt cháy mọi thứ để cứu bạn bè và gia đình của mình nữa. Những người hàng xóm của cô ấy đã cố gắng giải cứu cô ấy khỏi đám cháy, nhưng cô ấy đã chống trả họ và chạy trở lại và đổ rượu lên đám cháy nữa để nó cháy to hơn. Cô ấy đã bị bắt rồi và bị kết án vào tuần trước vì tội cố ý gây hỏa hoạn nghiêm trọng. Cô ấy sẽ phải ngồi tù, cơ sở tâm thần trong một khoảng thời gian dài.
có thể là mãi mãi. Điều trớ trêu là cô ấy có thể sẽ ở trong cơ sở nơi tôi từng làm việc ấy, và kết thúc ở nơi cô ấy từng làm việc nữa. Đồng nghiệp cũ của tôi là nhân chứng tại phiên tòa, và rõ ràng là cô ấy đã ngừng dùng thuốc vì cô ấy nghĩ rằng nó khiến cô ấy cảm thấy bị tê liệt ấy. Và cô ấy cũng nghĩ rằng là mình đủ ổn định rồi để hoạt động mà không cần nó. Rõ ràng là không. Cô ấy cũng đã ngừng dùng thuốc trong vài tuần tới cuối cùng khi ở nhà tôi. Vì vậy, khi cô ấy nhìn chằm chằm vào không gian, cô ấy đang bị rối loạn tâm thần mà thôi. Khi cô ấy nhìn chằm chằm vào tôi với con dao trên tay, khi cô ấy đốt cháy chảo rán vào đêm cuối cùng đó. Thật sự là đáng lo ngại khi nghĩ về những gì sẽ xảy ra với tôi và mèo của tôi nữa. Nếu cô ấy ở lại, hoặc nếu tôi là một người hay ngủ say, tôi cũng nghĩ về những gì sẽ xảy ra với đứa bé mà cô ấy đã lẻn vào lần trước khi cô ấy bị đuổi khỏi nhà. Và vâng, tôi biết là thật điên rồ khi tôi không đuổi cô ấy vào lúc đó. Mọi chuyện khá là phức tạp. Lý do tại sao tôi không thể nói điều đó với bạn bè của mình là vì họ thông cảm với cô ấy và giảm thiểu trải nghiệm của tôi. Và họ nghĩ rằng tôi nhầm lẫn, làm ầm ĩ lên hơn những gì tôi tin là đã xảy ra. Tôi hiểu được một phần nào đó vì họ chưa bao giờ nhìn thấy bóng tối đó trong mắt cô ấy cả, mà tôi đã thấy trong vài ngày cuối cùng đó. Cập nhật ngày 16 tháng 5, tôi vừa nhớ ra một số điều khác nữa mà tôi muốn thêm vào bài đăng này. Có vài lần khi tôi đi làm sớm ấy vào buổi sáng, cô ấy chiếm phòng tắm bằng cách tắm bồn rất là lâu. Tôi kiên nhẫn cố đợi đến phút cuối cùng trước khi gõ cửa và hỏi cô ấy rằng có thể ra ngoài và quay lại sau khi tôi chuẩn bị xong và đi làm không. Chỉ là một điều khác thôi, làm tăng sự thất vọng của tôi với cô ấy. Tôi bị ốm nặng một lần khi cô ấy ở đây. Lúc đó tôi không biết đó là gì cả. Nhưng mà một ngày nọ, tôi thức dậy sớm vào buổi sáng, cảm thấy khá buồn nôn. Trên đường đến phòng tắm ấy, tôi thực sự đã ị vào quần và nôn cùng một lúc. Mất khoảng 10 giây để đến phòng tắm. Bạn có thể tưởng tượng nó tệ như thế nào khi tôi thậm chí không lết được đến nhà vệ sinh nữa cơ. Tôi bị sốt rất cao và tiếp tục nôn mửa và ị vào quần cả buổi sáng. Và bất kỳ ai đã từng bị ốm như vậy sẽ hiểu rằng bạn muốn có phòng tắm cho riêng mình. Thực tế, tôi nghĩ khá là dễ hiểu rằng bạn muốn hoàn toàn ở một mình khi bạn bị ốm như thế này. Đầu tôi quay cuồng lại và tôi gần như là gặp ảo giác vì sốt cao. Một điều ngẫu nhiên mà tôi cười khi nhớ lại vào ngày hôm nay là đó là tuần của chương trình Eurovision. Và vì lý do nào đó, đoạn đọc tấu sáo từ bài hát của Moldova bị mắc kẹt lặp lại trong đầu tôi khi tôi chìm vào giấc mơ khi bị sốt. Hôm nay tôi đã nghe lại nó. Dù sao á thì làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, tôi cũng có bản năng tự nhiên là không muốn lây lan nhiễm trùng. Nên suy nghĩ đầu tiên của tôi là ngoài việc muốn ở một mình ra, tôi không muốn mạo hiểm lây nhiễm cho bất kỳ ai, đặc biệt là em mờ cả. Vì vậy, tôi cầu xin cô ấy ngay khi tôi nhận thấy rằng mình bị ốm. Xin hãy rời đi khỏi nhà đi vì lợi ích của cô ấy mà thôi. Người bạn chung của chúng tôi đã yêu cầu cô ấy tước cây của cô ấy vào tuần đó. Vì vậy, cô ấy có chìa khóa nhà của cô ấy và có thể ở một mình tại đó. Em mờ từ chối rời đi và tôi thề rằng nếu tôi có đủ sức để trượt ra khỏi cửa sổ và ngã chết, tôi đã làm như vậy rồi. Nhưng mà tôi không thể. Tôi nửa ngồi nửa nằm trên bệ toilet với một cái xô trong lòng. Đầu tôi ấy gần như là tựa vào cái xô để nôn vậy, vì tôi không thể ngẩng đầu lên được vì sốt cao nữa. Và tôi chỉ cầu xin qua những tiếng thì thầm để cô ấy rời đi mà thôi, để cô ấy không bị ốm. Tôi nói với cô ấy rằng nếu cậu cũng bị ốm thì sao? Chúng ta không thể dùng chung nhà vệ sinh được. Tôi sẽ ở đây cả ngày đấy. Cậu nên đến nhà của bạn mình đi trước khi quá muộn. Làm ơn. Cuối cùng cô ấy cũng rời đi, tức giận với tôi. Hóa ra tôi bị ngộ độc thực phẩm nặng và tôi đã khỏe lại rồi sau 2 ngày. Nhưng mà trời ơi, việc cô ấy từ chối rời đi là điều tôi cảm thấy mình phải thêm về câu chuyện này, vì nó cũng khiến tôi rất là thất vọng. Tôi cũng xem lại cuộc trò chuyện của chúng tôi trên điện thoại nữa và thấy rằng tôi từng hỏi cô ấy là đã đóng cửa bao lâu rồi. Điều đó nhắc tôi nhớ rằng cô ấy thường nhốt mèo của tôi trong phòng ngủ của tôi khi tôi đi làm hoặc là đi đâu đó. Vì vậy, chúng không thể ăn, uống hoặc là sử dụng hộp vệ sinh nữa. Cô ấy tuyên bố rằng cô ấy chỉ mới đóng cửa thôi vì cô ấy đang cố gắng ngủ. Nhưng mà tôi nhớ rằng là cô ấy đã làm điều đó vào giữa ngày, một lần trong vài ngày cuối cùng nữa.